Con xin chào sư. Trước tiên con xin phép sư giới thiệu đôi điều về bản thân. Tôi Thượng tọa Lý Hùng, hiện nay là trụ trì chùa Pitu Kosa Rang Say, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam quận Ninh Kiều, phó trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Cần Thơ, phó hội trưởng thường trực Hội đoàn kết sư sãi yêu nước thành phố Cần Thơ, ủy viên Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Tụi con là làm trong một cái đề án của UNESCO ở Việt Nam về văn hóa cũng như là môi trường. Thì tụi con có một vài cái chương trình nghiên cứu về đồng bằng sông Cửu Long, đặc biệt là văn hóa và môi trường của đồng bào dân tộc Khmer của mình. Thì sư có thể cho tụi con biết là trong cái vấn đề bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa cũng như là môi trường của đồng bào dân tộc Khmer mình, thì theo sư thì có những cái mối quan tâm và có những cái hướng nào để chúng ta có thể làm tốt được cái việc bảo tồn và phát huy các giá trị đó? Nói về góc độ văn hóa là nó giống như chìa khóa của dân tộc, là muốn gìn giữ và phát huy cái bản sắc văn hóa, nó giống như cái linh hồn của dân tộc. Một dân tộc nào mất đi cái văn hóa là dân tộc đó nghĩa là không tồn tại. Do vậy thì đối với Phật giáo Nam Tông Khmer, đối với đồng bào dân tộc Khmer, cái việc gìn giữ các cái giá trị văn hóa, bảo tồn các cái văn hóa của dân tộc Khmer là một trong những việc mà thường xuyên làm, mà đặc biệt là chúng ta cần quan tâm đến các cái vai trò của các vị sư đại diện cho ngôi chùa, đại diện cho ban quản trị chùa và đại diện cho người có uy tín ở trong đồng bào dân tộc Khmer. Thì phải nói rằng là trong nhiều năm qua, đối với chỉ thị 68 của Ban Bí thư Trung ương thì được sự quan tâm của chính phủ, quan tâm đến việc bảo tồn chữ viết tiếng nói của đồng bào dân tộc Khmer. Rồi bên cạnh đó thì hiện nay thì tiếp tục thực hiện cái chỉ thị 19 để phát huy cái tiếng nói. Đặc biệt hơn nữa thì cái quyết định 1719, chương trình đặc thù phát triển vùng đồng bào, coi như là về kinh tế văn hóa xã hội của vùng đồng bào dân tộc miền núi, trong đó có đồng bào dân tộc Khmer, thì chúng ta cần phải gìn giữ. Cho nên là hiện nay đối với vai trò về phát huy cái văn hóa thì chúng tôi thiết nghĩ rằng là trước tiên là chúng ta cần phải quan tâm đến chữ viết và tiếng nói. Chữ viết tiếng nói so với mấy năm qua thì con em đồng bào dân tộc Khmer thì rất là hạn chế, vì con em đi học rồi bận lao động, sản xuất, dịch chuyển lao động thì hầu như là gần với gia đình thì ít, cho nên là cái việc là sử dụng tiếng nói, chữ viết của đồng bào dân tộc thì cũng rất là hạn chế. Do vậy thì bên cạnh đó thì đồng hành với Giáo hội Phật giáo Việt Nam thì cũng như là quý sư bên sư sãi cũng rất là quan tâm, nghĩa là vân tập lại tất cả các phụ huynh con em đồng bào dân tộc Khmer, từ cái văn hóa, nghệ thuật, điệu múa, tiếng hát, rồi từ cái cách ăn mặc, từ trang phục lễ hội, đi chùa và lễ hội dân dân, thì trong những năm qua thì chúng ta thực hiện được rất nhiều. Rồi điểm thứ hai nữa là việc bảo tồn các cái ngôi chùa bị xuống cấp nghiêm trọng thì cũng được trùng tu sửa sang rất nhiều. Tuy nhiên về mặt gìn giữ và bảo tồn một số di tích lâu đời thì hiện nay so với một số vị sư trẻ thì cũng ít được quan tâm. Điểm thứ ba nữa là về bảo tồn cái kinh sách cổ chép ở trên thư tịch kinh sách Lá Buông Satra, thì cũng do Hòa Thượng Châu Ti ở An Giang vừa qua cũng đã hội thảo khoa học về bảo tồn cái chữ viết trên kinh sách Lá Buông đó, thì cũng được tăng sinh trẻ hướng về học cũng rất đông. Tuy nhiên thì chúng tôi cũng rất là quan tâm, tại vì đa số đồng bằng sông Cửu Long thì có 446 ngôi chùa, ở trên dưới 7.000 vị sư, cũng bà con đồng bào dân tộc thì trên 1,3 triệu. Bên cạnh đó thì chùa nào hầu hết cũng có kinh sách Lá Buông. Việc gìn giữ bảo quản thì chưa được thông qua các cái lớp đào tạo, cho nên là mong rằng trong cái hướng tới đối với các vị sư cũng gắng gìn giữ bảo tồn các cái thư tịch cổ, kinh sách Satra, Lá Buông của đồng bào dân tộc Khmer. Nói tóm lại thì được sự quan tâm đối với chính sách của Đảng, Nhà nước cho đồng bào dân tộc Khmer trong những năm qua
việc gìn giữ và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Khmer cũng được tốt đẹp. Tuy nhiên muốn cần được thực hiện quán triệt một cách tốt đẹp nhất đó thì chính bản thân chúng ta phải gìn giữ, phải bảo quản, phải phát huy trong cái giá trị đó. Muốn làm được như thế thì chúng tôi thiết nghĩ rằng là cần phải có sự phối hợp giữa các ban ngành đoàn thể, ví dụ như là phối hợp với các cái trường đại học, rồi phối hợp với các cái nhà nghiên cứu khoa học, phối hợp với chính phủ, rồi phối hợp với các chính quyền địa phương, rồi phối hợp với phụ huynh học sinh, rồi cũng như là các cái ngôi chùa Phật giáo Nam Tông Khmer, thì chúng ta có một cái tiếng nói chung, rồi có một cái sự quan tâm về kinh tế, về kinh phí, rồi làm sao để mình có một cái điểm sáng nhất trong cái việc gìn giữ và bảo tồn văn hóa của đồng bào dân tộc Khmer. Nó ví như là có một cái đóa hoa mà nó nhiều màu sắc để dâng lên cho đất nước, nó có một cái màu sắc rất đẹp. Đó là một cái việc mà chúng tôi thiết nghĩ trong hướng tới. Thì vai trò của Học viện Phật giáo Nam Tông Khmer phối hợp, rồi mình có một cái chương trình trao đổi học thuật giữa các nước Phật giáo có cái nét văn hóa tương đồng, để làm sao mà chúng ta phối hợp thực hiện được cái việc gìn giữ và bảo tồn cho tốt hơn. Dạ rồi, còn con xin cảm ơn Cảm ơn sư thầy. Thắng Kỳ rất nhiều ạ. Thank you.